Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm món rau câu trái cây. Và mình chọn mua cái bột rau câu là bột rau câu dẻo. Nó có cái chữ Selly này nè các bạn. Đó. Đây là trái đào nè các bạn. Thơm quá. Mùa này đang là mùa đào cho nên ở ngoài chợ bán rất là nhiều các bạn. Và mùa này cũng là mùa của cherry nữa. Nhưng mà trái này ở Việt Nam mình không có trồng ha. Cái dĩa trái cây này mà có thêm chén muối ớt nữa là hết sảy luôn ha các bạn. Bột rau câu thì nó có khối lượng là 22g, là tương đương với 2 lít nước nha các bạn. Và mình sẽ làm rau câu là có 2 lớp, lớp trái cây và lớp nước cốt dừa. Lớp trái cây thì mình sử dụng là 16g bột rau câu, còn lớp nước cốt dừa thì mình sẽ sử dụng 6g bột rau câu còn lại. Bây giờ mình sẽ làm lớp rau câu trái cây trước. Mình sử dụng ở đây là 260g đường kết hợp với 16g bột rau câu nha các bạn. Mình trộn bột rau câu với đường để lát nữa mình ngâm các bạn, nó không có bị gión cục ha. Mình cho vô trong đây là 1,5 lít nước. Rồi sau đó mình sẽ ngâm bột rau câu cho nó chương nở hoàn toàn khoảng nửa tiếng nha các bạn. Trong lúc đó thì mình sẽ đi cắt trái cây. Đây là táo nè. Đây là đào nè. Mình nấu cái nước rau câu này đến khi nào mà nó sôi bùng lên đó các bạn. Và nó sôi như vậy khoảng 5 phút ha. Mình thấy nó đặc đặc lại là mình sẽ bắt đầu tiến hành đổ. Mình đã chuẩn bị một vài khuôn nhỏ như thế này với một cái khuôn tròn nữa. Mình sẽ tráng một lớp mỏng rau câu xuống dưới đáy khuôn trước nha các bạn. Rồi sau đó mình xếp trái cây lên trên ha. Tiếp theo là mình sẽ chuẩn bị phần lớp rau câu nước cốt dừa ha. Mình dùng ở đây là 6g bột rau câu còn lại với 100g đường. Trong đây thì mình có khoảng 200ml nước cốt dừa, cho nên là mình dùng thêm nước trắng khoảng 300ml nữa cho nó vừa đủ nửa lít thôi các bạn. Rồi sau đó mình đổ cái lớp nước cốt dừa lên như thế này nè các bạn. Khi mà cái lớp trái cây ở dưới nó đã cứng mặt lại rồi ha. Vậy là xong rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đem đi làm lạnh vài tiếng, rồi sau đó mở ra cho các bạn xem ha. Rau câu sau khi mà mình đã để lạnh được 4 tiếng rồi nè các bạn. Wow. Nhìn thấy màu sắc diện mạo là thấy đẹp lắm rồi đó. Để mình cắt ra ăn thử ha. Mời các bạn ăn chung với mình nha. Cái thạch rau câu các bạn, nó sực sực kết hợp với trái cây trái cây thì nó chua chua ngọt ngọt mà nó giòn, đặc biệt là cái trái đào. Nó thơm, mà nó thơm nó lấn át hết những cái mùi của những cái trái khác luôn. Ăn rất là ngon các bạn. Cái vị ngọt vừa phải rồi, không có quá ngọt. Cái phần nước cốt dừa thì nó béo béo, nó hòa quyện chung với cái lớp trái cây ở bên dưới nó chua chua ngọt ngọt như vậy. Mình ăn mình cảm thấy rất là mát mẻ trong người luôn. Cái cherry này các bạn
Mình định là sẽ bỏ vô trong rau câu để cho nó có cái màu đen đen đỏ đỏ nhìn nó đẹp. Nhưng mà mình mua ngay mấy trái cherry nó quá trời mùi luôn nè, các bạn coi nè, nó đen ơi là đen luôn. Mình sợ là nó ra cái màu không còn đẹp nữa, thành ra mình không có dám bỏ vô trong đây. Mình để lên trên đây chắc là đẹp ha. Nó thì phần chia sẻ của mình về món rau câu trái cây là đến đây xin kết thúc thôi các bạn. Đây là một món đơn giản, dễ làm và làm rất là nhanh, ăn lại rất là mát nữa. Và mình chúc các bạn là sẽ thành công với món ăn này ha. Và mình cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.